ai vậy? Ai bị nước cục rồi? Nước cục có khó chịu không? Trời, tội nghiệp quá, tội nghiệp bị nước cục quá. Ai bị ham nói chuyện, cái tội ham nói chuyện nhiều là bị nước cục à. Làm gì đó? No no. No. No no. Sao rồi? Muốn nói chuyện nữa hả? Muốn nói chuyện nữa hả? Sao kỳ vậy? Đang muốn ngon lành mà lấy ra rồi khóc. Ai mà kỳ vậy? Ai mà kỳ vậy? Khó hầu quá vậy hả? Vậy là muốn bú hay là muốn ấy? Là bú ngon lành lấy ra hả? Gì nữa? Lấy ra nữa hả? Sao kỳ vậy? Thôi bú đi, khóc làm gì? Đừng mất cục. Vừa bú. Hay à. Khó chịu quá luôn á. Con nữa. Con nước cục nữa. Nó cực suốt ngày vậy đó hả? Còn nút chuột chuột nữa. Có gì đâu trong đó mà nút chuột chuột vậy? Rồi cái gì? Cái gì? Có ai đâu mà đi tìm. Có ai đâu. Có ai rảnh ngồi nói chuyện với con. Có ai ngồi chơi với con đâu mà con đi tìm hả? Hả? Sao khó chịu quá vậy? Lúc nào cũng khóc hết trơn á. Nè. Ây da, hết biết. Muốn bú mà. Sao cái nhả ra hoài vậy? Kỳ vậy? Ai mà rảnh ngồi đây mà cứ bỏ vô. Cứ lấy bỏ vô cho con vậy đó hả? Chụp vậy đó hả? Chụp như là đói bụng rồi phải không? Đói bụng cho bú nha. Bú nha. Bú sữa nha. Hả? Lại lấy ra nữa à? Lấy ra nữa. Con biết lấy ra mà con biết bỏ vô hả? Ngon không? Sao mà nó cứ nuốt hoài vậy? Ngon không? Còn nước cục nữa. Thôi lấy ra đi. Lấy ra đi. Lấy ra đi. Ây da. Rồi, gì á? Gì á? Gì á? Sao bỏ tay vào miệng rồi? Gì á? Đây nè. Nó. Vậy thôi ha.
Khỏi bú sữa nữa nha. Nói chuyện nữa. Nước cục chưa hết mà đòi nói chuyện nữa. Hai. Ừ. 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 Nhịn đó gì? Nhịn gì vậy? Thích được quay phim lắm hả? Con có biết là con đang được quay phim không? Đá đi, đá đi, đá đi. Mày muốn học võ phải không? Con học võ phải không? Nhé. Đá đi, kung fu, kung fu. À. Nhé. Nó. Ok thôi, mommy bé con nha, để cho hết nước cột.